Trong thế giới giải trí Hàn Quốc, ranh giới giữa hư cấu và thực tế đôi khi trở nên mờ nhạt một cách đáng lo ngại. The Glory là một ví dụ điển hình với nhân vật Park Jeon-jin, một phát thanh viên thời tiết sở hữu vẻ ngoài hoàn hảo, sự nghiệp thăng tiến, cuộc sống thượng lưu và một gia đình đáng mơ ước. Nhưng ẩn sau lớp vỏ hào nhoáng ấy là một quá khứ đen tối, quá khứ của một kẻ bắt nạt học đường tàn nhẫn. Dù chỉ phỏng theo những sự kiện có thật, câu chuyện trong phim lại gợi nhắc đến một bi kịch có thật ngoài đời, thậm chí còn nghiệt ngã hơn. Một sự việc vừa xảy ra trong ngành truyền thông Hàn Quốc. Sự ra đi đột ngột và đầy thương tâm của Oh Juna, phát thanh viên thời tiết tại MBC News, một trong những đài truyền hình hàng đầu xứ sở Kim Chi, đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về áp lực vô hình và môi trường làm việc khắc nghiệt trong ngành này. Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội phạm có thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Điều gì đã đẩy một phát thanh viên trẻ tuổi đến bước đường cùng? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video ngày hôm nay. Đừng quên nhấn like, subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ câu chuyện nào. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tại Hàn Quốc, những đài truyền hình quốc gia như KBS và MBC nắm giữ tầm ảnh hưởng to lớn, thu hút hàng triệu khán giả trên cả nước. Chính vì vậy, bất kỳ bê bối nào, đặc biệt là liên quan đến bắt nạt tại nơi làm việc, xảy ra trong môi trường này đều nhanh chóng gây chấn động dư luận. Việc nhắc đến The Glory ở đây không phải là ngẫu nhiên. Trong vụ án của Oh Juna, một trong những kẻ bị cáo buộc đã nhắc đến nhân vật Jeon-jin trong một cuộc trò chuyện nhóm, và đoạn hội thoại này hiện được xem là bằng chứng quan trọng. Họ nói, ít nhất Jeon-jin còn giỏi việc, có chồng tốt. Chỉ một câu nói này cũng đủ để gây rúng động, cho thấy một nhận thức lệch lạc khi một kẻ bắt nạt như Jeon-jin lại bị xem như một hình mẫu, dù chỉ ở một khía cạnh nào đó. Điều này phản ánh một thực tế đáng lo ngại. Bắt nạt dường như đang được ngầm chấp nhận trong môi trường làm việc thay vì bị lên án. Vậy chuyện gì đã thực sự xảy ra? Oh Juna bắt đầu sự nghiệp phát thanh viên thời tiết tại MBC vào tháng 5 năm 2021. Thế nhưng chỉ 3 năm sau, cô đã qua đời vào ngày 15 tháng 9 năm 2024 khi mới 28 tuổi. Sinh năm 1996, Oh Juna là một tài năng trẻ với tấm bằng cử nhân viết sáng tạo từ Học viện Nghệ thuật Seoul danh tiếng. Cô từng là thực tập sinh thần tượng, giành giải Hermoso Beauty Award trong cuộc thi tuyển chọn lần thứ 13 của JYP Entertainment năm 2017. 2 năm sau, cô lọt vào top 5 cuộc thi Miss Jungyang, một cuộc thi sắc đẹp truyền thống của Hàn Quốc. Dù có nhiều cơ hội theo đuổi sự nghiệp ca hát hoặc diễn xuất, Oh Juna lại lựa chọn trở thành phát thanh viên của MBC. Nhờ ngoại hình sáng, giọng nói cuốn hút và phong cách chuyên nghiệp, cô nhanh chóng trở thành một trong những gương mặt đại diện của đài. Thế nhưng đằng sau ánh hào quang đó là những áp lực vô hình mà ít ai biết đến. Mãi đến ngày 27 tháng 1 năm nay, gia đình cô mới quyết định đệ đơn kiện một số nhân viên của MBC, cáo buộc họ có hành vi bắt nạt Oh Juna trong suốt thời gian cô làm việc tại đài. Gia đình đã cung cấp nhiều bằng chứng, trong đó có một bản ghi chú dài 17 trang được tìm thấy trên điện thoại của cô. Tài liệu này ghi lại chi tiết 2 năm bị bắt nạt liên tục, kèm theo những trang nhật ký cá nhân. Gần đây, cựu phóng viên MBC, hiện là YouTuber chuyên về tội phạm, Kim Se, đã công khai danh tính và tin nhắn của những kẻ bị cáo buộc, tiết lộ nhiều chi tiết gây sốc. Một số nguồn tin cho biết, trước khi qua đời, Oh Juna đã 2 lần tìm cách kết thúc cuộc sống của mình. Lần đầu tiên là vào tháng 9, và chỉ sau đó không lâu, cô lại một lần nữa rơi vào tuyệt vọng. Đáng buồn thay, ngày 15 tháng 9 đã trở thành dấu mốc cuối cùng trong cuộc đời cô. Trước đó, Juna từng chia sẻ với bạn bè về áp lực công việc nặng nề, đến mức muốn kết thúc tất cả. Cô đã tìm đến hơn 10 bác sĩ tâm lý và phải điều trị bằng thuốc trong một thời gian dài. Một thành viên trong gia đình Juna trong cuộc trò chuyện đầy đau xót với kênh Prime Chef đã tiết lộ về một sự kiện diễn ra vào đầu tháng 9. Khoảng 2 giờ sáng, gia đình nhận được cuộc gọi báo rằng Juna đã cố gắng đến cầu Gaoyang với ý định tiêu cực. May mắn thay, một người phụ nữ lớn tuổi đi ngang qua phát hiện kịp thời, giữ chặt cô lại, sau đó báo cảnh sát. Juna được đưa về đồn cảnh sát. Khi được hỏi về lý do, Juna nghẹn ngào, công việc quá sức chịu đựng, con cảm thấy như cột sống mình gãy vụn, ruột gan quặn thắt. Cuộc sống này quá đau đớn, con chỉ muốn tìm kiếm sự bình yên. Người thân lo lắng khuyên nhủ, chuyện này rất nghiêm trọng, chúng ta cần đưa con vào viện điều trị 6 tháng, có sự đồng ý của gia đình. Nhưng Juna từ chối, con còn phải lên sóng, con đã ký hợp đồng quảng cáo và phải thực hiện, con sẽ không làm như vậy nữa đâu, con chỉ hành động trong lúc quá tức giận thôi. Trước khi đi sâu vào những tình tiết phức tạp hơn, chúng ta hãy xem xét phản hồi từ MBC về vụ việc này. Đài truyền hình tuyên bố rằng
Họ hoàn toàn không hay biết về những gì Jonah đang trải qua và rằng lẽ ra cô phải chủ động báo cáo sự việc. Thế nhưng phản hồi này không những không xoa dịu dư luận mà còn khiến công chúng càng thêm phẫn nộ. Nhiều người cho rằng NBC chỉ đang cố bảo vệ danh tiếng thay vì thực sự quan tâm đến nhân viên của mình. Làn sóng phản đối bùng nổ khi một cư dân mạng thậm chí đã đệ đơn khiếu nại trực tiếp lên các cơ quan chức năng, yêu cầu điều tra chủ tịch NBC An Hong-jun, các trưởng phòng ban liên quan và 2 phát thanh viên thời tiết bị cáo buộc quấy rối Jonah. Đơn khiếu nại đã được gửi đến đồn cảnh sát Seoleong Mapo và Bộ Lao động và Việc làm thông qua Sinmungo, nền tảng trực tuyến cho phép công dân Hàn Quốc gửi đơn khiếu nại và kiến nghị trực tiếp đến chính phủ. Đáp lại, NBC tuyên bố rằng họ có thể sẽ thành lập một ủy ban điều tra, nhưng với điều kiện là gia đình phải đệ đơn yêu cầu. Phản ứng này ngay lập tức vấp phải chỉ trích dữ dội, bởi nhiều người cho rằng đây là sự đùn đẩy trách nhiệm trắng trợn từ phía đài truyền hình. Gia đình Jonah sau đó đã lên tiếng phản bác, khẳng định rằng họ sẽ không yêu cầu một cuộc điều tra, bởi đó là trách nhiệm đạo đức mà NBC phải tự nguyện thực hiện. Điều duy nhất họ mong muốn chỉ là một lời xin lỗi chân thành từ phía đài. Điều đáng lên án hơn nữa là tuyên bố của NBC rằng Jonah chưa từng báo cáo việc bị bắt nạt. Điều này hoàn toàn sai sự thật. Trong những ghi chú để lại, cô đã nhấn mạnh rằng mình đã trình báo vấn đề này với 4 quan chức cấp cao của đài. Không chỉ vậy, còn có các bằng chứng khác củng cố cho lời khai này. NBC phủ nhận trách nhiệm, trong khi Jonah đã tìm mọi cách cầu cứu nhưng không được hồi đáp. Chính điều này khiến công chúng càng phẫn nộ hơn. Giờ đây khi Jonah đã không còn, họ lại cố gắng chối bỏ trách nhiệm. Đây không chỉ là một trường hợp cá biệt mà còn phản ánh một thực trạng đáng báo động trong các ngành công nghiệp có áp lực cao. Đáng lẽ ra, NBC phải chủ động can thiệp và bảo vệ Jonah khi cô đang gặp khó khăn, thay vì chờ đến khi gia đình lên tiếng đòi công lý. Cuối cùng, sau 4 tháng kể từ ngày Jonah qua đời, một ủy ban điều tra sự thật mới chính thức được thành lập. Một ngày trước khi ủy ban điều tra được thành lập, NBC đưa ra thông báo: "Chúng tôi đã quyết định thành lập một ủy ban điều tra sự thật do các chuyên gia bên ngoài chủ trì." Tuy nhiên, ngay sau đó, cựu phóng viên NBC Kim Se-ui, hiện là YouTuber chuyên về các vụ án tội phạm, đã công bố bằng chứng mới cho thấy không chỉ có 2 mà có đến 4 kẻ bị cáo buộc tham gia vào việc bắt nạt. Hành vi bắt nạt diễn ra dưới nhiều hình thức và trong nhiều tình huống khác nhau. Ví dụ khi một đồng nghiệp lớn tuổi mắc lỗi và Jonah chỉ ra, thay vì thừa nhận, người này lại quay sang chỉ trích Jonah, cho rằng cô không nên vạch lỗi của tiền bối. Đáng chú ý hơn, 4 phát thanh viên thời tiết này đã lập một nhóm trò chuyện riêng có tên là SWOT, cố tình loại trừ cả Jonah và một đồng nghiệp mới là Kum Cherim. Hãy cùng xem xét một số tin nhắn trong nhóm chat SWOT để thấy rõ hơn mức độ nghiêm trọng của sự việc. Hai đứa đó ám chỉ Jonah và Cherim, đúng là điên thật. Tiền bối, hay là chúng ta lập nhóm chat khác đi, chuyện này thực sự quá sức chịu đựng của em rồi. Em chỉ muốn có chút bình yên thôi. Cậu nói đúng, bọn họ đúng là phiền phức. Hay là tất cả chúng ta rời khỏi nhóm này, cứ mặc kệ họ. Tôi xin lỗi vì cậu phải chịu đựng chuyện này, tiền bối. Hai người đó không chỉ ngu ngốc mà còn cực kỳ cứng đầu. Cứng đầu kinh khủng, đúng là điên rồ. Cả hai đứa đều không bình thường. Những đoạn tin nhắn này thể hiện rõ sự cô lập, miệt thị và thái độ thù địch mà Jonah cùng đồng nghiệp của cô phải đối mặt. Sự việc trở nên nghiêm trọng hơn khi nhóm phát hiện Jonah đã chia sẻ với Chang Shin-kyung về những khó khăn cô đang gặp phải tại nơi làm việc. Một nguồn tin nội bộ giấu tên tiết lộ, Jonah đã tâm sự với Chang Sung-kyung rằng cô ấy bị cô lập tại chỗ làm và trong nhóm thời tiết. Ngay lập tức, phản ứng của Lee Hyun-sung thể hiện sự tức giận lẫn lo lắng. Cô ta điên rồi à? Vậy là Chang Sung-kyung đã hỏi tôi có chuyện gì không ổn sao? Cô ta nên nghĩ về những gì mình đã làm với chúng ta trước khi than vãn. Chẳng lẽ cô ta không biết cậu và Chang Sung-kyung thân nhau à? Đúng là ngu ngốc. Thật á? Chang Sung-kyung không biết chuyện gì đang xảy ra với Oh Jonah đâu. Em chưa nói gì với anh ấy cả. Anh chỉ hỏi em có chuyện gì không ổn thôi. Sao Chang Sung-kyung lại quen Oh Jonah? Họ tập gym cùng nhau. Sau đó, sự tức giận của họ nhanh chóng biến thành những lời lẽ công kích cá nhân nhắm vào ngoại hình và thói quen sinh hoạt của Jonah. Cô ta đang khiến chúng ta trông như kẻ xấu. Lẽ ra cô ta nên tập trung vào công việc thay vì dành quá nhiều thời gian ở phòng gym. Cậu biết không, sáng nào sau khi trang điểm xong, người cô ta cũng toàn mùi rượu. Tôi cũng nghe về chuyện đó rồi. Nghe nói cô ta không thường xuyên tắm rửa. Chắc là vậy. Tôi nghĩ cô ta đến làm ngay sau khi tỉnh dậy từ cơn say đêm trước. Đúng là một mớ hỗn độn theo đúng nghĩa. Những lời lẽ này không chỉ thể hiện sự coi thường và miệt thị cá nhân mà còn cho thấy cách họ cố tình hạ thấp Jonah,
tạo ra những lời đàm tiếu ác ý nhằm cô lập cô trong môi trường làm việc. Tình hình ngày càng trở nên căng thẳng khi Yuna xuất hiện trong chương trình nổi tiếng You Quiz on the Block vào năm 2023. Sự thành công này dường như đã khơi dậy lòng đố kỵ từ các đồng nghiệp, khiến những hành vi bắt nạt ngày càng leo thang. Họ thường xuyên ép cô làm thêm giờ, buộc cô quay lại làm việc sau khi đã hết ca. Không chỉ vậy, mức lương của Yuna chỉ khoảng 900 đô la Mỹ một tháng, thấp hơn đáng kể so với mức trung bình 1.500 đô la Mỹ mà những người ở vị trí tương tự thường nhận được. Điều này cho thấy vấn đề không chỉ nằm ở mâu thuẫn cá nhân giữa đồng nghiệp mà còn phản ánh sự bất công mang tính hệ thống tại NBC. Vào ngày 31 tháng 1, một thành viên kỳ cựu khác cũng rời NBC, đồng thời tiết lộ về mức lương thấp đến khó tin của các phát thanh viên tại đài. Khi Kim Dae-ho xuất hiện trên một chương trình, ông cho biết các phát thanh viên của NBC chỉ nhận được khoảng 28 đến 34 đô la Mỹ mỗi giờ làm việc, trong khi những người nổi tiếng tham gia các chương trình của NBC có thể kiếm tới 7.000 đô la Mỹ. Ngoài ra, các phát thanh viên còn bị yêu cầu làm việc toàn thời gian theo giờ hành chính, khiến áp lực công việc càng trở nên nặng nề hơn. Sau khi tập You Quiz on the Block có sự tham gia của Yuna được phát sóng, một nguồn tin giấu tên tạm gọi là B đã chia sẻ trong nhóm chat SWOT. Hôm qua, Yuna nhắn tin cho tôi nói rằng cô ấy muốn nói chuyện về một chuyện gì đó. Tôi bảo cô ấy cứ để lại tin nhắn và cô ấy nói rằng cô ấy không biết phải cư xử thế nào trước mặt cậu. Lee Hyun Seong lập tức phản ứng đầy ác ý. Cậu biết không, tôi hy vọng cô ta sẽ làm hỏng việc và bị đuổi vì bỏ lỡ một buổi phát sóng hay gì đó. Tôi ghét cô ta quá. Cái cách mà cô ta nhìn tôi chằm chằm như thể muốn gây sự vậy. Cô ta mới là người vượt quá giới hạn. Cô ta mới là kẻ bắt nạt tôi. Cô ta nghĩ tôi sẽ để cô ta yên sao? Nực cười, cô ta bị điên rồi. Cô ta còn cố tỏ ra đáng thương, khóc lóc trước mặt tôi nữa. Lee tiếp tục đầy giận dữ. Tin tôi đi, bình thường tôi không như thế này, nhưng hôm đó cô ta đã đi quá xa. Còn nhớ cái kiểu cô ta nói, tôi đã làm gì sai chứ? Đó là lỗi của tôi sao? Không, mọi người chắc chắn sẽ nghĩ tôi đang bắt nạt cô ta. Tôi tự hỏi liệu cô ta có được trả tiền cho tất cả những lần cô ta chỉ ghé qua để làm một phân đoạn thời tiết đặc biệt hay không. Tôi không định nói điều này, nhưng dường như cô ta nghĩ rằng cứ tỏ ra cứng đầu trong tình huống này thì sẽ có lợi cho mình. Đó là cách cô ta yêu bản thân mình. Vì vậy cô ta thực sự chẳng quan tâm đến chúng ta nghĩ gì. Nhưng ít nhất, Jun Jin, nhân vật trong The Glory, còn giỏi việc và còn có một người chồng tốt. Một trong những tiền bối của tôi đã nhắn tin sau khi xem tập You Quiz. Họ bảo rằng Oyuna trông thật kỳ lạ. Họ tự hỏi làm sao cô ta có thể làm phát thanh viên thời tiết được. Theo họ, cô ta chẳng giỏi giang gì, nhưng lại nghĩ mình giỏi. Đó mới là vấn đề. Ôi, tập đó thật tệ hại. Hầu hết những cuộc trò chuyện này đều phản ánh sự bất an và ghen tị của họ trước thành công và sự tự tin của Yuna, bất chấp những lời chỉ trích và hành vi bắt nạt trắng trợn mà họ dành cho cô. Cô ta nên học cách tôi xử lý một lần xuất hiện trên TV thì đã không tự biến mình thành trò cười như vậy. Tôi không hiểu sao cô ta lại có thể tự tin đến mức không tự nhìn lại bản thân. Sau đó một thành viên khác trong nhóm, Choi Ari, cũng tham gia vào cuộc trò chuyện. Tôi không hiểu tại sao NBC vẫn chưa sa thải cô ta, trong khi rõ ràng cô ta làm việc không tốt. Từ bao giờ chúng ta lại trở nên khoan dung đến thế? Thành thật mà nói, xem các phân đoạn dự báo thời tiết của cô ta khiến tôi thấy xấu hổ. Dự báo thời tiết của NBC từng tốt hơn rất nhiều. Một sự việc khác xảy ra khi Yuna chặn tài khoản Instagram của họ, khiến nhóm tiếp tục bàn tán. Park Ha-myung, một thành viên khác trong nhóm, thông báo cô ta đã chặn hết những người của NBC để họ không thể xem story của cô ta nữa. Theo lời khai từ gia đình, Park Ha-myung và Choi Ari là hai người trực tiếp thực hiện hành vi bắt nạt Oyuna, công khai dùng lời lẽ cay nghiệt và thái độ thù địch với cô. Trong khi đó, Lee Hyun Seong và Kim Ga-young lại chọn cách nói xấu và cô lập Yuna sau lưng. Đáng lên án hơn cả, Lee Hyun Seong và Kim Ga-young thậm chí còn không có mặt tại tang lễ của Yuna. Giờ đây khi danh tính của những kẻ bắt nạt bị phơi bày, họ đang phải đối mặt với làn sóng chỉ trích dữ dội từ công chúng. Dư luận đặc biệt phẫn nộ với NBC đặt câu hỏi: tại sao đài truyền hình vẫn tiếp tục để những cá nhân bị cáo buộc xuất hiện trên sóng, trong khi gia đình nạn nhân đã lên tiếng và yêu cầu công lý? Nhiều người xem đây là một sự xúc phạm không chỉ đối với khán giả, mà còn là một nỗi đau thêm vào cho gia đình Yuna. Hàng loạt bình luận giận dữ xuất hiện trên diễn đàn trực tuyến của NBC. NBC chính là đồng phạm. Chẳng lẽ NBC không có ai giỏi hơn để thay thế hay sao? Tôi không muốn nhìn thấy mặt ba kẻ bắt nạt đó trên sóng nữa. Hãy loại bỏ họ ngay lập tức. Trước làn sóng phản đối dữ dội, NBC đã có động thái hạn chế phần bình luận trên các video dự báo thời tiết trên kênh YouTube của đài. Dù Kim Ga-young vẫn tiếp tục đảm nhận vai trò dẫn bản tin thời tiết cho đến ngày 1 tháng 2,
cô đã phải đối mặt với làn sóng tẩy chay mạnh mẽ từ cả công chúng lẫn ngành truyền thông. Cô bị bãi nhiệm khỏi vị trí đại sứ của thành phố Paju, tự nguyện rút khỏi vai trò MC chương trình Good Morning FM with Thay trên đài NBC FM4U và bị cắt khỏi chương trình Kick a Goal của đài SBS. Về phía MC Jang Seung-koo, vào trưa ngày 5 tháng 2, anh đã chính thức lên tiếng trên trang cá nhân về những tranh cãi gần đây. Anh khẳng định những thông tin liên quan đến mình trong vụ việc là không đúng sự thật. Tuy nhiên, vì tôn trọng gia đình người đã khuất, anh đã chọn cách im lặng. Thế nhưng sự im lặng của anh lại bị nhiều người hiểu lầm là thừa nhận, khiến anh trở thành mục tiêu công kích. Những bình luận tiêu cực bắt đầu nhắm vào anh, thậm chí cả gia đình anh cũng bị cuốn vào vòng xoáy chỉ trích. Để bảo vệ gia đình, Jang Seung-koo buộc phải hạn chế phần bình luận trên trang cá nhân, chỉ cho phép những người theo dõi anh có thể để lại ý kiến. Trong cuộc phỏng vấn với Dispatch vào ngày 6 tháng 2, mẹ của Yuna tiết lộ rằng con gái bà đã nhiều lần kể về việc bị một đồng nghiệp được gọi là A bắt nạt suốt 3 năm. Suốt 3 năm qua, tôi không ngừng nghe thấy cái tên đó. Khi nhìn thấy thi thể của con bé, cái tên A lập tức hiện lên trong tâm trí tôi. Tôi đã nghe thấy nó gần như mỗi ngày trong suốt 3 năm. Yuna thường gọi cho tôi trong nước mắt, trút bầu tâm sự. Tôi đã cố gắng an ủi con bé hết lần này đến lần khác, nhưng những vết thương cứ ngày một sâu hơn, chứng trầm cảm của con bé ngày càng tồi tệ. Mẹ của Yuna đặc biệt nhớ rõ khoảng thời gian tháng 3 năm 2022. Tôi nhớ như in thời điểm đó. Một ngày nọ, Yuna gọi cho tôi, giọng con bé nghẹn ngào. Mẹ ơi, con nghĩ mình sắp phát điên mất rồi. Con bé nói rằng A đã khiến mọi thứ trở nên không thể chịu đựng nổi. Đến tháng 4 năm 2022, theo lời khuyên của mẹ, Yuna bắt đầu tìm đến bác sĩ tâm lý. Con bé nói rằng nó không thể ngủ được vì A, nên tôi khuyên con bé đi khám. Nó đã đến nhiều phòng khám khác nhau và được chẩn đoán mắc chứng trầm cảm. Dispatch đã thu thập được hồ sơ tư vấn tâm lý của Yuna, trong đó ghi lại những cảm xúc như cảm thấy bị bóp nghẹt khi ở nơi làm việc, cảm thấy bất công trong công việc và liên tục phải xin lỗi trong suốt cả ngày làm việc. Do chương trình News Today phát sóng lúc 6 giờ sáng, Yuna phải dậy từ rất sớm. Cô buộc phải dựa vào thuốc ngủ và khi thuốc không còn tác dụng, cô đã tìm đến rượu như một giải pháp cực đoan. Các nguồn tin từ NBC cho biết Yuna đã đi làm muộn hoặc vắng mặt hơn 5 lần. Thay vì tìm hiểu nguyên nhân, NBC quy trách nhiệm hoàn toàn cho cô, cho rằng đó là biểu hiện của sự thiếu chuyên nghiệp. Mẹ của Yuna bày tỏ sự bức xúc trước thái độ của đài. Con bé đã uống thuốc ngủ mà vẫn không ngủ được nên đã phải tìm đến rượu. Dĩ nhiên, con bé không nên làm vậy. Nhưng tôi tự hỏi, rốt cuộc con bé đã phải vật lộn đến mức nào? Gia đình Yuna đã chính thức đệ đơn kiện A và lên án thái độ vô trách nhiệm của NBC khi họ đổ lỗi cho Yuna mà không hề điều tra nguyên nhân thực sự. NBC tiếp tục phủ nhận trách nhiệm, khẳng định Yuna chưa từng báo cáo vấn đề. Mẹ của Yuna không giấu được sự thất vọng tột cùng. Chúng tôi đến với NBC vì yêu thích nơi đó. Tôi không muốn các MC thời tiết khác mất việc vì họ cũng chỉ là nhân viên hợp đồng. Nhưng nếu họ có trách nhiệm, ít nhất họ nên đưa ra một lời xin lỗi. Điều này quá đạo đức giả. Bà bật khóc. Điều tra ư? Tôi chẳng hy vọng gì vào việc đó cả. Liệu nó có thể mang con gái tôi trở về được không? Vụ việc của Oyona là một bi kịch đau lòng, minh chứng rõ ràng cho hậu quả tàn khốc của bắt nạt tại nơi làm việc. Nhưng điều khiến câu chuyện này càng thêm nhức nhối là việc Yona đã chủ động tìm kiếm sự giúp đỡ, đã trải qua quá trình điều trị tâm lý và đã cố gắng hết sức để vượt qua, nhưng sự bắt nạt vẫn không hề chấm dứt. Câu chuyện này đặt ra một câu hỏi lớn, còn bao nhiêu trường hợp tương tự như của Yona vẫn đang diễn ra âm thầm nhưng chưa được đưa ra ánh sáng. Với tình trạng quấy rối tại nơi làm việc vẫn phổ biến, đặc biệt trong những ngành công nghiệp có hệ thống phân cấp nghiêm ngặt như ở Hàn Quốc, một sự thay đổi mạnh mẽ và triệt để là vô cùng cấp thiết. Các bạn đã từng đối mặt với những tình huống khó xử nào ở nơi công sở? Các bạn đã làm gì để vượt qua hoặc đã làm gì để giúp đỡ đồng nghiệp của mình? Hãy chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận bên dưới nhé. Biết đâu câu chuyện của bạn sẽ là nguồn động viên, là bài học kinh nghiệm quý báu cho những người khác. Đừng quên nhấn like, share video này và đăng ký kênh Tội phạm có thật để chúng ta cùng nhau lan tỏa thông điệp về một môi trường làm việc lành mạnh, không có bắt nạt. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.